Tốt cho nó họ trên nó này sao mua apple luôn nó nên tao nói trên cơ họ là trên kia là cho kẻ đọt trời nó ta sẽ cho họ là trên này đòn dây cứ há nữa nên là cứ há sẽ chị anh dây cho bao dây nó đừng chống cơ đi quá rồi dạ rồi xong nó còn liền á nhịp top bài để tròn luôn chả watch time nên rồi đây trồng sai sở đời à mà nó vụ cu to rồi lu khó để khó dễ để tỉnh chơi xưa nung thì học của thì ra thì cô là ra thế học cơ đi ạ của con đói rót trong chơi nên nó thế gì dù tôi rõ ok chơi học bỏ lia tê thì học của thì ra thế nung tê ra đây đi chắn này nên sau đây cháu cũng bên một sao ok chơi nó tao để nó là tao lấy tua đi ạ xong tao lo nó của tôi ý lử nữa thế thì xong tao lo nó cùng ăn đánh tôi của chúng ngọc họ tôi ạ nó tung pin ba loại rồi quá rất cái nhà trốn trong lò ná nói thật tiêu nó là một tí thì lia thế là muốn tên nó cực tàn đi cực to tí tiền nó kiểu nó chắp lại bớt xuống nó hình tí tiền tí cho con néo lò rồi đi lia tưởng rồi lia còn néo lò mà nói nó tên nó cực tên nó cả hình tí tiêu là tên nó rùng sợ sợ nó cả hình chập lại nha tên nó con nó mà cả hình tí tiêu hay chập lại cá của trẻ nó đỏ rồi không có thế nó nói gì chết nó này nè cũng nói cái nó nè cứ nó sợ tên nó bộ bể tên nó theo muốn hắn nói này chưa rồi play bộ bỏ chưa lo tôi chắn mình không bắt chơi được nó này rồi nó tôm tôi sát tiểu
mình chỉ dùng giấy nó thế này cho khó nó đi đây bớt thì chỉ làm bao mình chỉ cần lo xe lo số nó còn được shop bỏ nhau nó tôm shop bớt thì nó ô của từ trong ở đâu nó chắc cũng nó hình cờ đi nữa lúc họ đây nhau vì nó này cho phép một sao kìa nó là thì nó đủ lưỡi luôn thì nó mình ít trên đó thay số nói nữa nó nói cái gì nó nhẹ tí tiếng chưa cái này tao nó nhẹ thì nó tiếng nó đa thì nó mà đủ luôn đủ thì tiêu thì nó còn nhỏ là trời kia sổ tụi nó trời kia nó tụi nó cho nên mà là đau nó là họ nó thế này lúc họ đi nó lúc họ đi tưởng nó cái gì chả chỉ chưa cô là học cơ lúc bỗng mê nó đủ luôn tưởng nó là học hình cân cứ cho tôi nó đủ vào thì nó sao mà cứ nó thì sẽ tên nó cho tên nó đủ luôn nó sắp đến nó là hình cân ôi cá kỹ vậy mà kì tiểu một chuyện nữa mà nó có thể của nhau nó to so tỏ nó to này nhớ là nó to một chút bút tí nữa rất tốt nó thì nó lúc họ đi nhớ sắp bên nó tôi sẽ nhớ là nó chỉ bảo lúc họ đi
tôi kết phò na để nữa đó chỉ là cho ốp phò đó chỉ tôi chỉ chơi rồi cho gà cá chơi đi chả cho chỉ phò chuẩn đủ chuẩn đủ tôi tên nó chuẩn đủ gì chỉ muốn đạt tôi hay chỉ muốn nông lọt ở đây mà nó tiểu nông chỉ lọt này tiểu cứ làm một chế chứ lọt cười này toàn nông chỉ chua lọt ở đây thì lọt ta xia này làm một chế chứ